trả lại những kỷ niệm buồn vui. Ngày xanh đã theo thời gian qua mất rồi, ngồi viết tâm sự nhớ ngược về quá khứ, chợt lên nét suy tư bao năm thâm kín trong thương ta áo tím. Những đêm sương lạnh nghe trái sầu rớt vào tim, thương rất nhiều mái tóc xòa bờ vai, tình khôn lớn nuôi chờ mong ôi quá dài. Lòng vẫn u hoài thấy chuyện mình đổi thay, đời ai biết được ai, chia ly là hết, xót xa nhiều cũng thế. Nếu mai sau gặp xin cúi mặt làm ngơ. Thời gian có ngừng đây bao giờ, thương tiếc rồi sẽ làm buồn vu vơ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quý vị hãy bấm đăng ký để theo dõi mỗi ngày. Chúng tôi sẽ cung cấp những câu chuyện hay hấp dẫn ly kỳ đến quý vị. Quý vị nhớ đón xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.